Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá về nến Mazubuzu, một loại nến đặc biệt thể hiện sức mạnh tuyệt đối của phe mua hoặc là phe bán và thường xuất hiện trong những giai đoạn breakout hoặc là tiếp diễn xu hướng mạnh. Nếu các bạn đang tìm một tín hiệu rõ ràng, ít nhiễu và dễ đọc trên biểu đồ thì Mazubuzu chính là vũ khí mà các bạn không thể bỏ qua. Hãy xem hết video để hiểu cách nhận diện, ý nghĩa và chiến lược giao dịch thực tế với nến Mazubuzu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu nến Mazubuzu là gì. Mazubuzu trong tiếng Nhật có nghĩa là chọc đầu, và đúng như tên gọi của nó, loại nến này không có bóng nến trên hoặc là dưới, hoặc bóng nến rất là nhỏ, gần như không đáng kể. Tùy vào hướng di chuyển của giá, ta có hai loại chính, đó là Bullish Mazubuzu, tức là nến tăng. Giá mở cửa ở gần mức thấp nhất và đóng cửa ở mức cao nhất, thể hiện phe mua hoàn toàn áp đảo. Loại thứ hai là Bearish Mazubuzu, tức là nến giảm. Giá mở cửa ở gần với mức cao nhất và đóng cửa ở gần với mức thấp nhất, phe bán chiếm ưu thế tuyệt đối. Nói cách khác, Mazubuzu là nến thể hiện sự quyết đoán, mạnh mẽ và gần như không có sự do dự trên thị trường. Vậy điều gì khiến Mazubuzu trở nên đáng gờm đến thế? Với Bullish Mazubuzu thì ta hiểu rằng phe mua kiểm soát hoàn toàn trong suốt thời gian hình thành nến, không có lực bán nào đáng kể đủ sức kéo giá xuống. Thế còn Bearish Mazubuzu thì ngược lại, nó là dấu hiệu phe bán chiếm thế áp đảo, đẩy giá đi xuống liên tục mà không có phản kháng từ phe mua. Chính vì thế, nến Mazubuzu thường xuất hiện ở điểm breakout khỏi vùng tích lũy, báo hiệu bắt đầu một xu hướng mới, hoặc là nó nằm trong một cái xu hướng đang diễn ra, củng cố niềm tin rằng xu hướng này sẽ còn tiếp tục. Có thể nói, Mazubuzu nó là tín hiệu về sức mạnh của động lượng giá. Quá trình giao dịch thì chúng ta cần phải biết cách nhận diện một Mazubuzu chuẩn. Không phải cứ thấy nến thân dài là Mazubuzu đâu nhé các bạn. Một nến Mazubuzu được gọi là chuẩn khi thân nến chiếm ít nhất 90 cho đến 95% tổng chiều dài nến. Bóng nến trên và dưới gần như là bằng không hoặc là rất nhỏ. Nó xuất hiện ở vùng có ý nghĩa kỹ thuật, ví dụ như là vùng kháng cự, hỗ trợ hoặc là điểm breakout trendline. Ngoài ra thì khối lượng giao dịch hay là volume đi kèm càng cao thì tín hiệu của Mazubuzu càng mạnh mẽ và đáng tin cậy. Trong thực tế thì chúng ta có thể bắt gặp 3 loại biến thể của Mazubuzu. Thứ nhất đó là Full Mazubuzu, tức là một cái cây nến mà không có cả bóng nến trên và bóng nến dưới. Đây là cái loại nến cho cái tín hiệu mạnh nhất. Loại thứ hai đó là Open Mazubuzu. Loại này thì có bóng nến ở đầu đóng cửa, nhưng ở cái đầu mở cửa thì nó chọc đầu hay là không có bóng nến. Loại thứ ba là Close Mazubuzu. Nó có bóng nến ở phần đầu mở cửa nhưng đóng cửa thì chọc đầu. Nói chung càng ít bóng thì tín hiệu càng mạnh mẽ. Nhưng các bạn hãy nhớ nhé, đừng nhìn Mazubuzu riêng lẻ, hãy đặt trong một bối cảnh xu hướng tổng thể để đánh giá, tránh vào lệnh sai thời điểm. Về cách thức giao dịch với nến Mazubuzu chúng ta sẽ phân biệt nó trong hai cái tình huống. Tình huống thứ nhất đó là giao dịch breakout, tình huống thứ hai đó là giao dịch tiếp diễn xu hướng. Nói về giao dịch breakout thì khi giá phá vỡ vùng kháng cự hoặc là hỗ trợ bằng một cây Mazubuzu thân dài, đó thường là một tín hiệu xác nhận breakout thật. Và cách vào lệnh của chúng ta là gì ạ? Chúng ta sẽ chờ nến Mazubuzu đóng cửa hoàn chỉnh, vào lệnh theo hướng breakout, và cái vị trí stop loss thì chúng ta sẽ đặt ở nửa thân nến hoặc là phía bên kia vùng breakout. Có thể chốt lời theo tỷ lệ RR là 1-2, hoặc là chúng ta có thể thả nổi cái phần take profit, chỉ tiến hành take profit khi thị trường có tín hiệu đảo chiều. Lưu ý là nếu Mazubuzu xuất hiện ngay sau tin tức lớn thì hãy cẩn trọng, có thể đó là biến động nhất thời, không phải breakout thật. Về tình huống thứ hai là giao dịch tiếp diễn xu hướng. Trong xu hướng mạnh, một cây Mazubuzu xuất hiện thường là tín hiệu phe thắng đang củng cố vị thế. Cách vào lệnh đó là chúng ta sẽ xác nhận lại xu hướng chính trên khung lớn, tức là khung H4, D1 hoặc là VK1, vân vân. Xem là xu hướng đó là tăng hay là giảm. Khi chúng ta thấy nến Mazubuzu xuất hiện theo xu hướng chính đó thì có thể vào lệnh theo đà. Vị trí đặt stop loss là phía dưới hoặc là phía trên thân nến. Take profit dựa vào mức kháng cự hỗ trợ tiếp theo. Đây là kiểu giao dịch theo dòng nước chảy, tận dụng sức mạnh của xu hướng, ít rủi ro hơn nhiều so với bắt đỉnh, đáy. Đây để hiểu rõ hơn thì các bạn sẽ quan sát thực tế trên một cái biểu đồ sản phẩm như thế này. Ở đây thì tôi đang theo dõi cái sản phẩm vàng nhé. Và cái khung thời gian mà tôi đang mở ở đây là khung D1. Đấy. Rất là lưu ý, khi mà chúng ta giao dịch với những cái mô hình nến, cụ thể ở đây đó là Mazubuzu thì có nghĩa là chúng ta đang giao dịch theo price action, theo hành động giá. Và giao dịch theo hành động giá thì nó sẽ có ý nghĩa hơn khi mà chúng ta giao dịch ở những khung thời gian lớn. Đấy.
Các cái mô hình nến nó sẽ có ý nghĩa hơn ở những cái khung như thế này, D1, W1 hay là MN. Thế còn ở những cái khung thời gian nhỏ, nó cũng có những cái dạng nến được gọi là Marubozu hay là một số những cái dạng nến khác. Nhưng mà cái hiệu quả của nó thì sẽ không bằng cái khung thời gian lớn được. Và đây thì cái tình huống này chúng ta sẽ có một cái trường hợp giao dịch breakout. Đó. Ở đây thì các bạn thấy chúng ta có một cái xu hướng giảm của sản phẩm này. Đó. Thế thì đến cái vị trí này nó cũng là một cái khoảng thời gian mà cái xu hướng giảm này nó khá là dài rồi, nó khá là lâu rồi. Đến đây thì giá nó có cái sự phân vân. Và khi nó phân vân như thế này, đấy, thì các bạn thấy này, cái ngưỡng ở phía dưới đến đây là nó có 3 lần chạm cơ. Đấy, nó bị đẩy giá lên này, sau đó giá đi xuống này, test lại này, lại bị đẩy giá lên này và đi xuống test lại này. Đó. Thế thì tình huống này chúng ta có thể thấy ở đây đó là chúng ta sẽ có đến tận hai cái nến Marubozu cơ. Đây, cái cây nến này và cây nến này. Đấy. Cây nến này thì nó gần với những cái định nghĩa mà chúng ta đã được giới thiệu hơn. Đó là cái bóng nến trên và bóng nến dưới thì gần như là không có này. Đấy, cây nến này thì nó vẫn hơi dài một chút ở cái bóng nến dưới. Thế thì với những cái tình huống như thế này chúng ta thấy là một cái động thái đẩy giá lên khi mà giá nó gặp cái ngưỡng ở phía dưới này. Đó. Và đến cái vị trí này khi giá nó đẩy lên như thế này rồi thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể yên tâm để chúng ta thực hiện một cái lệnh giao dịch tại cái vị trí như thế này. Khi giao dịch tại vị trí như thế này ấy thì tùy thuộc vào mọi người khác nhau nhé. Chúng ta sẽ có thể đặt stop loss ở khoảng giữa đây. Đấy, nửa dưới của cái nến Marubozu hoặc là ở phía dưới này. Đấy. Để ở phía dưới này thì nó sẽ là một cái sự an tâm hơn. Và take profit ấy thì trong cái tình huống này chúng ta sẽ chờ đợi một cái xu hướng mới của thị trường. Đó. Và có lẽ cái phần này phù hợp hơn đó là chúng ta sẽ thả nổi cái take profit. Chúng ta sẽ chờ đợi khi nào mà giá nó có cái tín hiệu quay đầu rồi chúng ta mới chốt lệnh. Thế còn không những cái phần dao động như thế này thì chúng ta sẽ vẫn để cái lệnh nó tiếp diễn. Đây và các bạn thấy này, sau khi mà đẩy giá lên ấy, thì nó đi rất là mạnh. Đấy ạ. Đó. Đây ở phía bên này ấy, thì tôi giới thiệu đến các bạn một cái nến Marubozu tiếp diễn. Đó. Thì trong một cái xu hướng tăng của thị trường như thế này và đây nó có một cái quãng nghỉ nhá. Quãng nghỉ này thì cũng không phải là ngắn đâu, cũng khá là dài đấy. Và đến đây thì giá nó bị đẩy lên bởi một cái cây nến như thế này. Đó. Thì cái cây nến Marubozu này ở phía trên nó không có dấu nến, phía dưới nó cũng không có dấu nến. Mặc dù là cái vị trí nó đẩy lên như thế này nó chưa vượt quá cái ngưỡng cản ở phía trên. Tuy nhiên đây là một cái cây nến cũng có cái biểu hiện rất là mạnh rồi, một cái tín hiệu rất là mạnh. Thành ra là chúng ta cũng hoàn toàn có thể cân nhắc khi mà cái cây nến này nó được hình thành. Để an tâm hơn nữa thì chúng ta có thể kẻ thêm một cái đường trendline ở đây. Đó. Và khi mà giá nó break out cái đường trendline này thì chúng ta mới tiến hành bỏ lệnh. Đấy, kết hợp với trendline và Marubozu thì chúng ta sẽ có một cái tín hiệu nó yên tâm hơn. Quá trình giao dịch với nến Marubozu này, ngoài một số những cái đặc điểm như là cái phần giới thiệu trên biểu đồ thực chiến, thì ở đây tôi nêu lên một số những cái điểm như thế này để các bạn lưu tâm. Đầu tiên đó là các bạn không nên giao dịch ngược xu hướng chính. Thứ hai là tránh vào lệnh giữa vùng sideways, vì lúc này Marubozu thường là nhiễu. Ngoài ra thì nên kết hợp với các cái công cụ xác nhận như là volume, RSI, đường trung bình MA, vân vân để có thể xác nhận được xu hướng. Cuối cùng đó là chúng ta đừng quên quản lý vốn. Dù tín hiệu mạnh mẽ đến đâu thì thị trường vẫn có thể đảo chiều bất ngờ. Những thứ mà chúng ta quan tâm ở đây hay là những cái chiến lược giao dịch ở đây thì đó là chúng ta giao dịch theo xác suất mà thôi. Nó không phải là một cái tín hiệu chắc chắn 100% đâu ạ. Ở giao dịch trên lĩnh vực này thì chúng ta cần phải tuân theo quy luật xác suất. Nói tóm lại thì nến Marubozu là một trong những cái mẫu nến mạnh nhất mà trader có thể tận dụng. Nó thể hiện sức mạnh của phe thắng, xác nhận breakout hoặc là báo hiệu tiếp diễn xu hướng. Nhưng để dùng hiệu quả nó thì các bạn cần hiểu bối cảnh của thị trường và quản lý rủi ro hợp lý. Ở trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến nến Marubozu mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình tìm hiểu thực chiến và giao dịch với cái mô hình nến này cũng như là những cái mô hình nến khác, các bạn có những cái thắc mắc gì có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất khi mà kênh phát hành.